Chào mừng các bạn đã quay lại với kênh ludo.audio của mình. Thì hôm nay sẽ giới thiệu tiếp trong chuỗi video liên quan đến chia sẻ tài liệu lắp đặt và sửa chữa. Thì hôm nay sẽ giới thiệu là liên quan đến là máy hàn này, máy nước nóng, nồi cơm điện và tivi. Thì về cơ bản thì do các cái tài liệu này nó cũng chỉ có ít thôi, không có nhiều. Bỏ qua cái tài liệu liên quan đến máy giặt trước đó đi. Đây là tài liệu sửa chữa máy hàn nhé. Tài liệu sửa chữa máy hàn đây. Hướng dẫn rất là cơ bản, từ là kiểm tra vít cắm này, đến đây là cái trường hợp mà ví dụ mà liên quan đến là nguồn đầu vào, chúng ta kiểm tra từng bước một là từ nguồn đầu vào xem nó có lỗi gì không. Đấy. Khá là chi tiết nhé. Còn đây đưa hai đầu quay hàn và hai chân của vít cắm này, bật công tắc quan sát này. Rất là chi tiết luôn. Tài liệu có thể nói là chi tiết cho những ai mà không biết gì về máy cũng có thể kiểm tra được. Đây, tên của các linh kiện rất là chi tiết chỉ ra để cho các bạn có thể biết nhé. Đây là các bệnh thường gặp vùng nguồn 310 VDC này. Đấy, không có điện áp 220V AC, hay là quạt không quay, quạt có quay nhưng mà lại chưa có nguồn này. Đấy. Cắm vào có tiếng nổ to, nhả automat này, kiểm tra diode cầu này, tụ nguồn công suất này. Đấy. Đây. Cầu diode đây này. Đây, tụ nguồn này. Nó chỉ hết rồi nhá. Các bạn có thể để ý là ở đây nó bảo là kiểm tra cầu diode này, đúng không? Kiểm tra cầu diode thì ở trên này nó có ghi tên cầu diode ở đâu rồi. Các bạn chỉ cần đo check ngược lại phía trên thôi, đúng chưa? Đây, tụ nguồn này. Thì ở trên này nó cũng có ghi tụ nguồn đây, nên là một cái bản ở trên cái mạch này nó đã ghi rõ tên linh kiện rồi. Sau đó là ở cái phần nguyên nhân lỗi, cách kiểm tra nó cũng đều chỉ rồi, thì các bạn chỉ check là sẽ ra được lỗi thôi. Và hỏng con nào thì các bạn thay linh kiện con ý là ok thôi. Đây là máy hàn nhé. Sang con máy nước nóng này. Máy nước nóng thì này, kéo này để chữa máy nước nóng này. Đấy. Mấy cái phía đầu tiên thì tôi bỏ qua nhé. Đây nó chỉ là giới thiệu sơ qua về các loại dòng máy tiêu chuẩn của dòng nước nóng khác nhau. Đấy. Đây này, liên quan sơ đầu hệ thống nước này. Đấy. Các bạn có lắp đặt hệ thống thì các bạn có thể biết được vị trí này. Và đây là nó cũng có những cái con van, có cả xoay cơ, cũng có thể là nó sẽ là có cả điện ở trong này. Đây, các bạn thấy không? Đây. Bảo vệ qua nhiệt này, đấy. Nước check. Đây, bằng mạch này. Đây nó cũng chỉ rất là kỹ tên
cái linh kiện các bạn tra. Đây, tên con linh kiện với cả hình ảnh luôn để các bạn có thể biết được, nhìn hình ảnh thực tế bên ngoài thì các bạn có thể xác định được luôn. Đấy. Add này,เป็นđiều khiển này. Đấy. Hình ảnh rất là chi tiết về các linh kiện bên trong và tên của nó. Rồi, đây là máy nước nóng này. Sau máy nước nóng thì ta sẽ liên quan đến nồi cơm điện này. Nồi cơm điện thì sơ đồ khối này. Tên các con chân linh, tên các loại linh kiện luôn này. Đây là gần như là dạy về liên quan đến con vi điều khiển luôn. Các bạn đọc cái này thì gần như là cũng phải có một chút kiến thức gì đó liên quan đến của chuyên ngành, chứ nếu không thì mình đọc liên quan đến các cái mạch này thì khá là khó hiểu ấy. Tay ngang thì thường nó sẽ là những cái tài liệu giống như bên này, là nó chỉ tận tay luôn, và cái này là liên quan đến các cái sơ đồ mạch điều khiển điện, sẽ là khá là mất công để đọc để có thể hiểu được rõ. Rồi, sau tài liệu nồi cơm thì tài liệu tivi, sửa chữa tivi này. Chưa? Về tài liệu của sửa chữa tivi này mình nhìn cũng không hiểu lắm, mình không hiểu liên quan đến các cái bằng mạch hay bo mạch của tivi, nhưng mà mình có sưu tầm lại đây thì có thể chia sẻ cùng các bạn nhé. Sơ đồ khối. Thì đây là những cái tài liệu liên quan